Kính chào đại chúng. Kính chúc đại chúng luôn thật nhiều năng lượng bình an và trái tim luôn tràn đầy tình yêu thương. Trong cái quá trình tôi có một cái chuyến đi bộ vòng quanh nước Mỹ trong 3 năm. Thật ra là có kết hợp đi xe nhờ hitchhiking nữa. Thì một nửa thời gian tôi sống ở núi rừng và một nửa thời gian tôi sống ở các nông trại như là một tình nguyện viên. Thời gian sống ở miền hoang dã thì tôi có cơ hội quan sát cái cách làm việc của muôn loài bao quanh mình, trong đó có các loài sói. Và tôi cũng có nghiên cứu nhiều về các loài sói. Thì các bạn biết là sói được xem là một trong những giống động vật có khả năng tác chiến rất là mãnh liệt và xác suất thành công rất là cao. Đó là tại vì nó tin vào sức mạnh của đoàn thể. Một con sói thì có thể không phải là đối thủ của những con thú lớn như là nai, sừng bản, tuần lộc, trâu bò rừng. Nhưng mà nếu nó đứng chung với nhau như là một đồng đội thì nó dựa vào sức mạnh của đồng đội, lấy số đông để lấn át đối phương thì kể cả một cái con sói xám rất là hung tợn hay là mạnh mẽ như là một con hổ đó thì cũng phải chùng bước hoặc là bỏ mạng trước bầy sói. 4 đặc điểm sau đây của bầy sói mà tôi ghi nhận được. Thứ nhất, đó là tinh thần của một chiến binh. Là sói nó tiếp nhận được cái quy luật thượng đẳng của đất trời, đó là phải chiến đấu cho tới cùng để sinh tồn, chứ không được chùng bước hay là lơ là để rồi có được thức ăn, để không bị hủy diệt và duy trì được những cái điểm tốt đẹp của giống nòi mà không bị tiêu tán. Và cái tinh thần này theo sói hàng triệu năm. Khi mà một con sói bị săn bắn rượt tới ngã ba đường 2 ngã kia đều bị chặn lại hết, chỉ còn một ngã, thì quý vị biết là sói sẽ chạy con đường nào? Không phải là con đường không bị chặn, mà nó quyết định chạy trên 2 con đường đã bị chặn. Là tại vì nó có một suy nghĩ của một chiến binh rằng phải chiến đấu cho tới cùng để giành đường. Nếu mình chạy trên 2 con đường bị chặn thì cái cơ hội để sống là 50-50. Còn nếu mà chạy trên con đường bằng phẳng, nhìn có vẻ như là an toàn, nhưng mà bao giờ con đường đó cũng đầy hiểm đạn. Bẫy nó đã giăng ở trên đó rồi, cho nên nó chọn con đường nguy hiểm để nó chạy. Và nó sẽ dùng hết cái thần lực của một chiến binh để vượt qua. Đó là tinh thần của một chiến binh. Thứ hai là tinh thần đồng đội. Sống chung với đồng đội, chiến đấu cùng với đồng đội và hy sinh tới hơi thở cuối cùng để giành lấy mục tiêu của đồng đội. Thì ở trong đồng đội đó, nó có một cái quy luật là một cái con sói đầu đàn là có quyền lực thượng đẳng. Khi mà săn mồi và chiến đấu chung với nhau, khi mà con sói đầu đàn phát lệnh thì tất cả các con sói khác đều phải nghe theo. Dĩ nhiên là nếu muốn trở thành một con sói đầu đàn thì cũng phải từng là những con sói lính lát trước, phải có những lúc nhịn nhục những khẩu phần không có để nhường cho những cấp trên, rồi mới trở thành một con sói đầu đàn được. Một con sói đầu đàn bao giờ cũng phải có bản lĩnh, có sức mạnh hơn ở trong đàn. Và khi mà một con sói trong đàn bị giết chết thì cả đàn quyết định là một trong 2 ngày đó không săn mồi để tìm cho được kẻ thù. Dù là vượt đường xa 10 dặm, 20 dặm, nó cũng tìm tới nơi để mà nó trả thù cho đồng đội của nó. Đó là tinh thần của đồng đội. Thứ ba là tinh thần tác chiến. Khi mà con sói đầu đàn là con sói đực đó, nó lao tới phía trước thì những con sói khác là những con sói cái sẽ đi sát bên cạnh. Và những con sói đực khác thì bao quanh. Và nó bắt đầu nó dùng cái bộ phận linh cảm để nó điều quân khiển tướng, để con này bước lên, con kia lùi xuống, thay phiên nhau vờn mồi cho tới khi con mồi nó mệt thì thôi. Và nó bắt đầu tru lên những tiếng ngắn gọn và dứt khoát, buộc con mồi phải run sợ và có thể là hoảng vía, sơ sẩy và té ngã. Thì nó chờ lúc đó để nhảy vào sâu xé con mồi. Và kỹ thuật tác chiến của sói thì được xem là tỷ lệ thành công 90%. 90% thành công. Quý vị biết là tại sao không? Là tại vì sói
Nó có một cái tôn chỉ, đó là lấy được nhiều thức ăn nhưng mà trả cái giá thấp nhất. Là nó chỉ nhắm vào những con mồi nào yếu, bệnh tật, non hoặc là già để tấn công. Và cái sự chọn lựa này thuộc về thủ lĩnh đầu đàn chọn. Và khi con sói đầu đàn mà nó chọn cái con đó rồi thì tất cả những con khác đều chọn theo, tập trung vào một đối tượng duy nhất. Không phải vì tham lam mà chú ý cả đàn, thì nó biết rằng không được gì cả, mà có khi là phải bỏ mạng. Cho nên nó rất là khôn ngoan. Và khi mà nó chú ý vào con mồi, các bạn biết rằng là nó mất 2 tới 3 giờ đồng hồ để chỉ tập trung vào một con mồi thôi, không chớp mắt. Tức là suốt 2-3 giờ đồng hồ để nó chờ một phút giây sơ suất thì để ra tay thôi. Chỉ có phút giây đó mới có thể thành công được. Và nhiều khi nó phải rượt đuổi con mồi cả ngày trời. Tốc độ của nó là 60 cho tới 65 km/h. Nhưng mà nó không hề mệt mỏi. Mỗi khi mà nó chiến đấu cùng đồng đội với nhau, tinh thần nó càng trỗi dậy. Và nhiều khi nó chiến đấu cả ngày trời mà không bao giờ mệt. Và đặc biệt là khi các con sói bao quanh một con mồi đó, cùng nhìn chằm chằm vào con mồi, thì cái tinh thần đồng đội càng siết chặt. Nhiều khi chưa tấn công mà con mồi đã xỉu chết rồi. Quý vị biết cái này là một cái tố chất rất là quan trọng mà West Point muốn huấn luyện các học viên của mình, đó là tinh thần đồng đội. Vậy thì cho dù bạn là một người xuất chúng, bạn có khả năng sáng tạo rất là đặc biệt, nhưng mà bạn thiếu may mắn là tại vì bạn không được qua những cái môi trường đào luyện, từ trong gia đình cho tới nhà trường. Tại vì nhà trường người ta không có thể nào giúp bạn đạt được những cái giá trị này. Nhiều khi là người ta cũng không có nhắc tới nữa, mà bạn phải tự tìm cho mình một cái môi trường. Có thể là sau khi FPT xong, các bạn đăng ký qua West Point cũng được, để các bạn có được một cái môi trường thật sự để nó mời lên những cái tố chất để trở thành một nhà lãnh đạo. Mà theo tầm nhìn của West Point là đầu tiên là bạn phải có tinh thần đồng đội, thứ hai là tố chất lãnh đạo, và thứ ba là phải có kỷ luật các bạn. Nói tới kỷ luật thì các bạn xin hỏi là các bạn sống có kỷ luật không? Kỷ luật gì? Rừng hay là kỷ luật thép? Hay là kỷ luật sắt? Nếu mà các bạn cảm thấy rằng là mình không có được những cái tố chất đó đó, thì các bạn phải xách gói đi, tới một cái nơi nào đó đầu quân. Để được làm gì? Chỉ được sống môi trường có kỷ luật thôi, chỉ được sống với tinh thần đồng đội thôi, chỉ được mời lên cái tố chất lãnh đạo thôi. 3 tố chất đó trong bạn mà đã hình thành rồi, cộng với cái tài năng, cộng với cái chí nguyện lớn lao của bạn, thì tôi nghĩ bạn sẽ làm được đại cuộc. Cho nên sau khi bạn học ở trong ghế nhà trường rồi đó, nếu mà có một lời khuyên, tôi xin các bạn khoan đi kiếm việc làm liền. Khoan thể hiện, khoan chứng tỏ, khoan cho mọi người biết là mình giỏi. Mà tôi nghĩ các bạn nên xách gói đi đào luyện một vài năm gì đó. Có những thứ mà ước chi mà các bạn có một người tư vấn tâm lý cho bạn mà bạn tin tưởng, một người lãnh đạo thành công, một bậc đàn anh đi trước, để nói cho bạn biết, dù là nói xong là bạn sẽ rất là sốc, để bạn biết mình đứng ở chỗ nào. Chứ không phải nói tiếng Anh, tiếng U thiệt là giỏi rồi mình tưởng mình đứng ở nóc nhà thế giới rồi. Trời ơi, nói tiếng Anh giỏi thì có làm được cái gì? Chưa gì cả. Còn nhiều thứ phải đào luyện lắm. Mà ở đây bản thân bạn không thể tự đào luyện được. Dĩ nhiên là có người tự làm được, nhưng mà cái số lượng nó rất là ít. Tôi nghĩ là bạn nên khôn ngoan đưa mình đến những cái môi trường đặc biệt để mà mời những cái tố chất đó ra. Tôi nói thiệt với các bạn là hồi nhỏ tôi cũng ở dưới quê tôi hay xài cái từ là chơi nổi, thích nổi bật lắm. Thì thật ra thì hồi nhỏ tôi cũng học cũng giỏi, và là bí thư đoàn trường nữa, cho nên là thích được nổi lắm, rồi biết hát, rồi nhiều trò lắm. Rồi học sinh đi thi cái này cái nọ mình khoái dễ sợ. Rồi có giải này giải kia là càng hấp dẫn hơn. Và khi mà tôi đi vào trong tu viện, dĩ nhiên là tôi mang cái thói quen nó đi theo. Mang cho tới 10 năm sau tôi bị một cái tai nạn lớn. Đó là song thân tôi qua đời cũng trong một cái tai nạn một lượt. Thì tôi giống như là từ ở trên đỉnh núi mà rớt xuống vực thẳm mà các bạn. Thấy mình không có gì hết, tay trắng. Tại vì cái mục tiêu
của tôi đó là khi mà tôi chọn con đường xuất gia tu hành thì tôi muốn mình có hạnh phúc và giúp đỡ những người khác có hạnh phúc. Nhưng mà sau gần 10 năm ở trong Phật học viện như vậy thì tôi thấy mình còn đau khổ ê chề cái kiểu này thì chừng nào mình mới làm cho người khác có hạnh phúc được. Và cái cú trời giáng đó làm cho tôi tỉnh ra rất là nhiều thứ, mặc dầu là 1 năm sau mới tỉnh. Tức là trong suốt 1 năm đó tôi chỉ nằm bẹp đó thôi, giống như là bị trầm cảm. Hồi đó thì mình không có thể gọi cái đó là cái gì, mà sau này mình biết đó là trầm cảm. Nhưng mà cuối cùng tôi nghĩ là mình không có thể chết được, tại vì mình còn nợ nhiều quá. Mình còn phải có nhiều trách nhiệm bổn phận với gia đình, với cộng đồng, với xã hội. Mình còn nhiều hoài bão lắm, cho nên là mình không có cho phép mình nằm ở đây tiếp. Nhưng mà đúng 1 năm sau mới nói được câu đó nha các bạn. Chứ còn trong suốt năm đó là chỉ nằm với cái vết thương của mình thôi. Và bắt đầu từ đó tôi chọn con đường tu thiền, mà cũng gian nan lắm, phải đi ra tới nước ngoài mới tìm được cái phương pháp thiền tập nó phù hợp với mình, để trước hết là chữa lành vết thương của mình, rồi sau đó thì mới có được những cái thành quả, rồi đi chia sẻ cái này cái nọ. Thì tới khi mà tôi có thể gọi cái thời điểm mà tôi ra cái cuốn Hiểu Về Trái Tim, nó đánh dấu mốc một cái những gì nỗ lực của mình. Mọi người thấy cuốn sách đó bán bestseller nhiều lần, hay là được bình chọn là sách yêu thích nhất, thì mọi người có thể nghĩ rằng đó là cái thành công lớn nhất của tôi. Nhưng mà tôi nghĩ là không phải. Nó là kết quả sau cùng thôi. Tôi nghĩ thành công lớn nhất á, là tôi vượt ra được cái sự trầm cảm đó, vượt ra sự mặc cảm về bản thân. Lúc đó tôi nghĩ là mình không có gì hết. Tất cả những gì mình xây dựng đều là mang giá trị ảo, không có thật, không có đáp ứng được cái mục tiêu của mình. Các bạn đi từ một con số 0 như vậy đó, mà các bạn bước lên từng nấc để mỗi ngày tìm lại cái sự tự tin cho mình, tôi nghĩ đó mới là sự thành công. Và tôi thì không có nhiều thời gian, nhưng các bạn cũng có nhiều thời gian để nghe kỹ câu chuyện của tôi. Nhưng mà để đi được những cái bước ngày hôm nay thì nó quá khó, và thậm chí là thất bại cả 100.000 lần, và muốn bỏ cuộc cũng cả 100.000 lần. Ví dụ như cái chuyến đi Mỹ nghe rất là hấp dẫn. Tôi có viết sách thì tôi cũng sẽ kể cho các bạn nghe những câu chuyện hấp dẫn trên đường đi bộ vòng quanh nước Mỹ. Nhưng mà các bạn đâu có biết rằng là trong 1 tháng đầu tiên tôi muốn bỏ cuộc tới 6 lần, suýt chết trong chuyến đi là 6 lần, và biết bao nhiêu thứ nữa. Và cứ mỗi một lần mình té xuống, mình đứng dậy rồi mình muốn đi tiếp, thay vì xách gói ra về. Tôi nghĩ là một sự thành công. Và gom tất cả những sự thành công đó lại đó, cuối cùng nó ra một số cái tác phẩm để chia sẻ mọi người. Thì tôi cho rằng Hiểu Về Trái Tim không phải là cái thành công lớn nhất của tôi. Như tôi nói quý vị là tôi cũng có thói quen là thích được nổi bật, thích trở thành người đặc biệt từ hồi nhỏ. Nhưng mà tôi may mắn là cho tới khi tôi bắt đầu tu thiền 25-26 tuổi, tôi nghĩ đó là một cái thời điểm khá may mắn. May mắn là tại vì tôi còn sửa trong cái nhận thức của mình, và sửa luôn cái thói quen của mình. Quý vị biết là nhiều khi mình sửa được nhận thức, nhưng mà thói quen không sửa được. Mình chấp nhận điều đó đúng, mình muốn đi theo, nhưng mà đi theo hoài không được. Thì 26 tuổi là cái tuổi vẫn còn cơ hội để mà sửa được. Giống như các bạn mà muốn cao thì phải 22-23 tuổi là nó hết cao rồi. Cho nên là từ 18, 19, 20, 21, 22, 23 các bạn cố gắng nâng chiều cao mình lên. Thì theo tôi, đứng về mặt tâm lý cũng vậy. Qua 30 tuổi rồi thì rất là khó để sửa một cái gì. Thì may mắn là tôi sửa được. Thì trong suốt quá trình tu tập á, tôi chia sẻ điều này để chúng ta sẽ bật qua một cái mảng mới, đó là những điều đặc biệt để trở nên hạnh phúc. Thì tôi không có chú ý tới thành công, mà tôi chú ý tới hạnh phúc. Mà kỳ thực cái hạnh phúc mà tôi có chính là sự thành công lớn nhất của tôi. Đó làm sao mà mỗi ngày tôi có thể sống bình an, thư giãn. Mỗi ngày tôi có thể tiếp xúc được với những người xung quanh một cách chân tình, hết lòng. Mỗi ngày làm được một cái điều gì đó có ích cho mình, cho những người xung quanh. Và tôi nghĩ cái đó là cái sự thành công lớn nhất. Và trong cái quá trình đó tôi mới thấy rằng là trước khi nói thêm thì tôi sẽ kể các bạn nghe một cái câu chuyện. Đó là ở trường Wellesley ở Mỹ, Massachusetts. Thì năm 2012 trường trung học Wellesley có làm cái lễ tốt nghiệp cho trường trung học. Thì Wellesley là một cái thành phố rất là giàu có ở Massachusetts, một cái bang của Mỹ. Ở đó tập trung các học sinh giỏi và con nhà giàu.
Thì trong cái lễ tốt nghiệp đó, thầy giáo bộ môn tiếng Anh là David McCullough á, ông ta có một bài phát biểu rất là gây sốc. Ông ta nói với các học sinh của mình là, tức là thay vì một người phát biểu trong một buổi lễ tốt nghiệp, người ta nói là chúng tôi rất là tự hào về các em là tương lai của đất nước, các em là tài nguyên của quốc gia, vân vân và vân vân. Thì David McCullough nói rằng là tôi thấy các em chẳng có gì đặc biệt cả, giống như là một gáo nước lạnh dội xuống bao nhiêu cái thành tích vẻ vang của nhà trường. McCullough nói, nước Mỹ chúng ta bây giờ bắt đầu coi trọng về danh hiệu mà không còn chú trọng tới những cái thành quả thật sự nữa. Chúng ta xem những cái danh hiệu đó là những cái mục tiêu để phấn đấu, cho nên chúng ta đã làm lu mờ những cái chuẩn mực, những cái giá trị thật, để chúng ta có được cái sự tung hô, sự kính trọng, sự khoe mẽ với những nơi khác. Trong khi giáo dục là không phải để phát triển vật chất, giáo dục đó là đem cái hiểu biết đến cho mọi người, và đó chính là cái chất liệu để làm nên hạnh phúc. Các em nghĩ các em đặc biệt các em được chăm bẵm quá mức, các em được phục vụ tới tận răng. Mỗi khi các em thành công thì cha mẹ các em khen tới tận mây xanh. Mỗi khi các em thất bại thì thay phiên nhau vỗ về dụ ngọt, toàn là những lời năn nỉ. Các em được ôm hôn, các em được chiều chuộng, gia đình các em làm cho cái tôi các em nó phình to ra như vậy, thì thử hỏi các em vào đời mà làm sao mà thành công được. Các em nghĩ các em là những người xuất sắc, là những người đặc biệt Nước Mỹ chúng ta mỗi năm có 3,2 triệu học sinh trung học được ra đời của 37.000 trường trên toàn nước Mỹ. Nếu các em nghĩ trong 1 triệu người, các em cũng có một người như các em, thì đất nước Mỹ 6,8 tỷ dân này ít nhất cũng có 7.000 người đặc biệt. Các em không phải là cái rốn của vũ trụ. Tại vì các nhà khoa học nói rồi là hành tinh này không phải là cái rốn của mặt trời, mặt trời không phải là cái rốn của ngân hà, mà ngân hà cũng không phải là trung tâm của vũ trụ. Cho nên kể cả như một người tỷ phú giàu có như là Donald Trump cũng chẳng là cái đinh gì cả. Đó là cái lời của David McCullough. Cho nên trước khi ra trường trước khi các em tỏa ra khắp mọi nơi thì tôi nói với các em điều này, đó là điều gì các em thấy đúng thì hãy cố gắng làm đi. Các em đừng có dễ dàng bằng lòng với tất cả những gì mình đang có. Các em đừng có đồng nhất mình với cái cảm xúc thỏa mãn nhất thời. Đừng có dễ bị thu hút với cái vẻ óng ánh vật chất bề ngoài. Giờ này mà các em còn nằm ườn mình ra để mà xem mấy cái trò nhảm nhí trên YouTube thì làm sao các em có được tương lai. Bước ra ngoài kia, tìm lấy cảm hứng đam mê mà phấn đấu và nâng nó bằng 2 tay. Đó chính là tương lai sự nghiệp của các em đó. Và tới một lúc nào đó, sau khi thành công vẻ vang rực rỡ, tôi mong các em đi tới cái chỗ này. Một ngày đẹp trời nào đó, các em sẽ nhận ra rằng các em chẳng có gì là đặc biệt cả. Đó là cái đích cuối cùng. Tức là thay vì David McCullough cũng giống như rất nhiều người mong muốn tất cả chúng ta phải trở thành người đặc biệt. Đặc biệt có nghĩa là những người khác không đặc biệt, chỉ có ta thôi nhé. Thì David McCullough muốn nhắn nhủ rằng dù các em có đặc biệt cỡ nào, dù các em có thành công cỡ nào, có như là Donald Trump chẳng hạn, thì vẫn có những người khác đặc biệt hơn các em nhiều. Đừng có ở đó mà như ếch ngồi trong đáy giếng tưởng rằng là mình đặc biệt. Và cho dù các em có đặc biệt làm nên bao chuyện vẻ vang trong trời đất, thì theo cái thấy của David McCullough, đó là cũng chẳng có gì đặc biệt. Tôi nghe nói cái này các em có vẻ nghe hơi xa thực tế một chút. Chứ còn nếu mà các em lớn lên, các em trải nghiệm trong cuộc đời, các em biết quan sát, thì các em sẽ thấy rằng có những cái đặc biệt, rất đặc biệt, nhưng mà rất là thầm lặng, ít được ai chú ý tới, ít được xã hội tôn vinh. Thí dụ như mình về mình thấy mẹ mình làm việc cần mẫn, hy sinh cho chồng, cho con, không than một lời, mà không có một cái danh hiệu nào hết. Trong khi mình có làm được như vậy đâu. Chút là đòi hỏi, chút là nhảy dựng lên khi mà không thỏa mãn nhu cầu của mình. Rồi có một lúc nào đó bạn bỗng thấy có một người đáng lẽ giải quyết tình huống đó phải điên cuồng, phải nổi giận, phải đập bàn đập ghế, mà họ rất điềm tĩnh, rất nhẹ nhàng. Cái đó chẳng phải là đặc biệt sao? Có những cái lỗi đáng lẽ sếp phải xử bạn, trừng phạt bạn, mà vẫn bao dung tha thứ cho bạn.
Tôi nghĩ đó là một sự đặc biệt. Và đặc biệt hơn nữa đó là sống một cách thầm lặng và cống hiến tất cả những tài năng của mình cho những người xung quanh, cho cộng đồng, mà không cần danh hiệu, không cần ai phải biết tới mình, không cần một bài báo nào hết, không cần ca tụng gì cả. Cái đó chẳng phải là một sự đặc biệt sao? Cho nên nếu chúng ta quan sát kỹ trong đời sống này thì chúng ta sẽ thấy rằng ai cũng là đặc biệt. Các bạn có đồng ý không? Nếu mà thành công nó đưa tới sự hủy diệt các bạn, thành công mà nó trở nên cô độc, mà các bạn có thấy là có nhiều người thành công trong xã hội này rất là cô độc. Thành công mà không giúp gì được cho ai thì chắc là chúng ta cần phải xét lại có nên thành công hay không. Thành công làm sao để mà mình có hạnh phúc và những người thương yêu của mình cũng có hạnh phúc nữa. Và tôi còn có tham vọng hơn nữa là nếu mà được chia sẻ với các bạn đó, thì tôi cũng muốn chia sẻ các bạn những cái kỹ thuật hành thiền, những cái phương pháp chăm sóc đời sống tâm hồn của mình, làm sao mà từ đây cho tới thành công á, từ điểm A cho tới điểm B á, là bạn có hạnh phúc rồi. Bạn sống rất là tự do, rất là dễ thương, rất là tử tế, rất là hoan hỷ, rất là bình yên với chính con người của mình. Rồi khi nào thành công thì thành công. Thì cái đó nó vẫn tuyệt hơn là bạn phải bỏ ra 5 năm, 10 năm rồi bạn mới đạt cái gọi là thành công. Nhưng mà chưa chắc là khi bạn tới điểm B rồi thì bạn sẽ cảm thấy hạnh phúc. Mà nhiều khi tới đó bạn thấy hạnh phúc, nhưng mà thời gian rồi bạn chán, rồi bạn đi tìm điểm C nữa thì sao? Không lẽ bạn bỏ tiếp ra 5 năm, 10 năm nữa để bạn sống trong cái trạng thái không hạnh phúc, để rồi bạn có được cái thành công, rồi lại không hạnh phúc nữa, rồi lại đi tìm nữa. Cho nên như tôi đã nói là nếu như được giúp bạn đó, thì tôi mong là bạn sẽ thấy thành công mỗi ngày trong đời sống của mình. Mỗi khi mình vượt qua được chính mình, vượt qua được những cái cám dỗ, vượt qua được những cái lười biếng, những cái cố tật, những cái năng lượng tiêu cực của mình đó, tôi nghĩ là các bạn đang thành công với chính mình, đang đi về những cái thành công lớn. Và tôi rất là tin rằng một người mà chiến thắng được chính mình đó, và khi họ giữ được thành công thì chắc chắn là thành công đó sẽ có lợi ích cho cộng đồng, cho xã hội. Trở lại câu hỏi của Hồng Ánh là tại sao nói ai cũng là đóa hoa? Chắc là các bạn sẽ phải trải nghiệm thêm thôi. Nhưng mà ở đây, ngang qua đây thì Hồng Ánh hỏi câu này thì nó cũng khá là sâu, cho nên tôi cũng cắt nghĩa, thì mong các bạn hiểu được bao nhiêu thì hiểu. Tôi kể các bạn nghe một cái câu chuyện như thế này. Ở trong nhà thiền có một câu chuyện là có một vị quan thời nhà Tống tên là Tô Đông Pha. Tô Đông Pha được là một nhà văn, là một nhà thơ, được xem là một trong bát gia đường Tống. Thì Tô Đông Pha lại rất là am tường về nho gia và Phật học. Tô Đông Pha chơi thân với một vị thiền sư tên là Phật Ấn ở chùa Kim Sơn á. Thì mỗi khi nhàn rỗi thì Tô Đông Pha hay đến chùa để đàm đạo với Phật Ấn. Thì hôm đó trong lúc đang uống trà thì bỗng dưng Tô Đông Pha hỏi thiền sư Phật Ấn: chứ ngài thấy tôi làm sao? Thì Phật Ấn mới nói trang nghiêm giống như là một ông Phật vậy. Thì Tô Đông Pha thấy sướng ở trong lòng và cảm thấy rất là hạnh phúc, sướng rung cả người vậy. Thì Phật Ấn thấy như vậy, Phật Ấn mới hỏi: vậy chứ ngài thấy tôi làm sao? Thì Tô Đông Pha thấy Phật Ấn tròn tròn, mập mập, mặc chiếc áo màu nâu đen, cho nên là phán cho một câu xanh vờn là giống đống phân bò. Phật Ấn không nói gì cả, im lặng. Thì Tô Đông Pha đắc chí, coi như là hôm nay là mình thắng to rồi. Mỗi lần đâu có nói lại Phật Ấn đâu. Bữa nay Phật Ấn là cứng họng, không nói được gì cả. Cho nên khi trở về nhà, hạnh phúc đó vẫn còn đầy cả người. Gặp em gái là Tô Tiểu Muội thì Tô Đông Pha kể toàn bộ câu chuyện, và với một câu vẫn còn đắc thắng là hôm nay lão Ấn bị tổ trác hay sao đó, cho nên là phải chịu câm họng trước cái học sĩ này. Thì Tô Tiểu Muội là một người thiên tư hơn người. Tô Tiểu Muội nói: xì, anh thua đậm thì có. Thì Tô Đông Pha nói: làm sao mà anh thua được? Anh nói lão đâu có trả lời được đâu mà anh thua. Tô Tiểu Muội mới cắt nghĩa: Phật á, là lão Ấn thấy, còn phân bò là anh thấy. Phật Ấn người ta tu tới cái mức tâm người ta là Phật, cho nên người ta thấy cái gì cũng là Phật hết. Còn anh ở cái trình độ nào mà anh thấy Phật Ấn là đống phân bò? Nói Phật Ấn chứ mình chắc cũng là, xin lỗi nói Tô Đông Pha chứ chắc là mình cũng không có hơn gì Tô Đông Pha, phải không các bạn? Chúng ta nhìn đâu cũng toàn là 3 chấm ha. Thì cái này có thể là một cái thứ triết lý
Các bạn cứ cho là vậy đi. Nhưng mà tôi muốn chia sẻ các bạn ngay từ bây giờ. Nếu các bạn quý cái sự chia sẻ của tôi thì mong các bạn giữ gìn nó để mà chiêm nghiệm. Triết lý này nó không phải của tôi, mà nó đến từ Đức Phật. Và các nhà khoa học cũng đồng thuận cái ý kiến này. Đức Phật nói rằng là tâm chúng ta như thế nào thì chúng ta sẽ nhìn lên đối tượng như thế ấy. Các nhà khoa học nói rằng là chúng ta không bao giờ thấy thực tại một cách chính xác được. Chúng ta chỉ tiếp xúc với cái trình độ chúng ta đang có thôi. Thí dụ khi bạn vui, khi bạn ổn, khi bạn ok, bạn thấy everything is okay. Còn khi mà bạn bất ổn, khi bạn có vấn đề á, thì bạn thấy ai cũng có vấn đề hết. Cho nên á, cái mà bạn thấy về đối tượng đó không phải như chính cái đối tượng nó đang hiện ra cho bạn. Đối tượng rất là khác, mà có thể là người khác ở một cái tâm khác họ tiếp xúc được, còn bạn là bạn không tiếp xúc được. Cho nên là vì không tiếp xúc được, cho nên là bạn thấy những cái yếu kém thôi, bạn không thấy được những cái hay. Cho nên bạn không thấy được họ cũng là hoa. Vì bạn không thấy được những cái tài năng của đối tác hay là của những người xung quanh mình, cho nên là bạn không có sự hợp tác. Vì vậy không có tinh thần đồng đội. Ở West Point á, West Point chỉ là một cái trường học viện quân sự thôi, nhưng người ta huấn luyện làm sao bạn sau 4 năm bạn phải tin rằng ai cũng là người giỏi. Ít nhất là có tố chất giỏi, có tố chất lãnh đạo, ai cũng có thể hợp tác được. Bạn có giỏi để thu phục người ta hay không, biến người ta trở thành đối tác của bạn hay không, hay là bạn có thể mời lên được cái chất hoa ở trong lòng mỗi người hay không. Ở Tây Phương nó có một cái kỹ năng gọi là soft power. Các bạn có nghe từ này không? Soft power. Đó là quyền lực mềm. Cái quyền lực cứng là hard power. Có nghĩa là bạn có vị trí, có uy tín, có tiền bạc, có được nhiều người kính trọng, bạn có quyền đập bàn đập ghế la hét, buộc tất cả mọi người phải tuân thủ theo. Ở Tây Phương cho rằng cái đó xưa rồi, cái đó không thành công nữa. Họ tin rằng có một thứ khác khủng khiếp hơn cái hard power, đó là soft power. Soft power là gì? Đó là bạn dùng sự chân thành của bạn, dùng tài năng của bạn để thuyết phục người nào đó theo bạn, tin bạn và chấp nhận bạn. Chứ không phải là bạn dùng cái hiệu lực, bạn dùng cái quyền lực để mà đàn áp, để mà ép buộc người đó. Cho nên nếu mà bạn có soft power thì ít nhất là bạn cũng rước được một người. Còn nếu bạn giỏi hơn, đó là bạn có được đồng đội. Cho nên cái điểm cuối cùng trong cái phần chia sẻ này của tôi dành cho các bạn đó là các bạn có tài năng gì không biết, nhưng mà theo tôi cơ bản là bạn phải thấy được giá trị của những người khác, là cái thứ nhất, để bạn có được tinh thần đồng đội, để bạn mới hợp tác được. Và cái thứ hai đó là trong cái bài hát Nature Boy á, cậu bé hoang dã đó, cậu bé thiên nhiên á, cái này nó sáng tác từ năm 1948 rồi, và tôi rất là thích. Có một cái câu đó là, tức là nội dung của bài hát là sau cái ánh mắt rụt rè đó, sau cái nỗi buồn xa xăm đó, thì đó là một cậu bé thông thái. Cậu bé này đã đi khắp nơi trên thế giới và cuối cùng cậu ta rút ra được một bài học ý nghĩa cho cuộc đời mình, đó là the greatest thing you will ever learn is just to love and be loved in return. Cái điều lớn nhất trong cuộc đời này và bạn sẽ phải học, đó là được thương yêu và yêu thương tất cả mọi người. Đó là sự thành công lớn nhất và cũng là niềm hạnh phúc lớn nhất. Xin cảm ơn các bạn. Thực ra trong cái tuổi trẻ chúng ta có nhiều cái vụng dại sai lầm, và nó đã làm cho chúng ta thất bại nhiều thứ lắm bạn. Mỗi người đều có những cái câu chuyện của riêng mình để cho thấy rằng cái tuổi thơ chúng ta không có đủ chín chắn, đủ cái sự hiểu biết. Nhưng mà nếu điều này nó trở thành một cái vết thương hay là một cái điều đáng ghi nhớ trong đời đó, thì tôi nghĩ bạn nên trân trọng cái câu chuyện này để nó làm cái điều nhắc nhở bạn thường xuyên. Tại vì nếu được quay về cái thời gian đó như bạn bây giờ, đủ chín chắn hơn, đủ tầm nhìn hơn và đủ kiên nhẫn để hiểu câu chuyện của bạn mình hơn á, thì chắc là bạn sẽ dễ chấp nhận và bỏ qua hơn. Thì thôi, chuyện quá khứ nó cũng đã đi qua rồi, chúng ta không thay đổi được.
thì bây giờ bạn hãy sống với cái hiện tại nè. Sắp có rất nhiều câu chuyện xảy ra, hoặc là đang có nhiều câu chuyện đang xảy ra xung quanh bạn, thì bạn đừng có để cái thất bại đó lặp lại một lần nữa hay là nhiều lần nữa. Bạn phải nắm lấy phần thành công từ bây giờ. Vậy thì cái điểm then chốt nào để biết rằng bạn sẽ không lặp lại một lần nữa? Thì bạn phải tìm cho ra. Tức là trong quá khứ bạn cho rằng là tại lúc đó mình ngu ngốc, mình còn nhỏ. Nhưng bây giờ đó, nhiều khi mình lớn khôn, mình biết nhiều thứ, nhưng mà nhiều khi mình không có đủ kiên nhẫn. Nhiều khi mình không có đủ để thời gian để lắng nghe một người nào đó. Nhiều khi mình không có đủ bình tâm thì mình vẫn có những cái quyết định sai sót như thường. Cho nên để không có xảy ra bất cứ điều hối tiếc nào đó, thì bạn cũng phải xem lại, cân nhắc lại cái đời sống của mình nó đủ trầm tĩnh, đủ chín chắn, đủ tình thương độ lượng với những người xung quanh mình chưa. Thiếu thì phải trang bị liền. Cảm ơn bạn. Thầy cho em hỏi là có thể là em sẽ không có cơ hội được sang trường West Point để học tập, nhưng mà bây giờ ở Việt Nam này thì em muốn rèn luyện cái tính kỷ luật, rồi làm việc nhóm và lãnh đạo đấy. Ý em hỏi là có thể mình tự rèn luyện được không? Được chứ. Hoặc là như thầy nói là ai cũng có thể tự rèn luyện được, nhưng mà cái số lượng thành công rất là ít. Hy vọng bạn là trong nhóm những người ít ỏi đó. Các bạn xách gói đi tới một cái trung tâm, một cái môi trường, một cái học viện nào đó để bạn được đào luyện 3 cái tính cốt lõi, đó là kỹ thuật, kỷ luật, tinh thần đồng đội và khả năng lãnh đạo. Thì thầy vẫn tin rằng 3 cái tố chất đó nó giúp bạn trở nên thành công. Dĩ nhiên là bạn cần phải có một số kỹ năng khác. Còn nếu như bạn muốn trở thành một người thành công mà có hạnh phúc thì đi tìm thầy Minh Niệm. Tại vì thầy Minh Niệm thì có thể chỉ cho người ta nhiều cái kỹ thuật hơn để trở thành một người có hạnh phúc. Thì thấy nếu mà bạn có một cái phép luyện tập nào đó, hoặc là bạn luyện tập về thiền chẳng hạn thì bạn sẽ có một cái khả năng là bạn không đồng nhất với một cái hiện tượng nó đang diễn ra. Ví dụ như có một người không dễ thương, thì bạn phân vùng là có một người không dễ thương nhưng mà còn nhiều người dễ thương. Chứ không phải là một người không dễ thương thì cái người này trong cái nhóm đó thì tự thân cái nhóm đó cũng sẽ không dễ thương. Đó là cái thứ nhất. Thứ hai, một người không dễ thương là cũng chỉ không dễ thương trong cái giai đoạn này hay là ngày hôm nay thôi. Nhưng không phải là cả đời họ đều không dễ thương, hay là cả con người họ đều không dễ thương. Em của ngày hôm nay phải khác với em của ngày hôm qua. Bạn phải tin vào điều đó. Và chính bạn cũng vậy. Khi nhìn vào chính bạn thì bạn cũng tin rằng những cái tâm lý đang tạm gọi là bất ổn hay là không có hạnh phúc nó cũng chỉ là một giai đoạn, mà bạn còn là một cái tổng thể. Để làm được điều này một là bạn nên học cái phương pháp hành thiền để tập cho mình một cái kỹ năng là lùi lại quan sát cái tổng thể và cái hiện tượng, không đồng nhất giữa cái hiện tượng và cái bản thể. Cái thứ hai, tại vì bạn phải nhớ rằng là có nhiều người nhìn cuộc đời này bằng một cái màu hồng và vẫn đẹp, vẫn hạnh phúc. Họ vẫn thấy cuộc sống này đáng yêu và đáng kết nối hay là đóng góp. Và chính bạn cũng vậy, có những giai đoạn bạn đã từng thấy như vậy. Thì bây giờ cái này chỉ là một hiện tượng ở trong bạn thôi. Cái thứ hai là bạn phải luôn nung đúc cái ngọn lửa trong lòng bạn về cái lý tưởng, cái hoài bão của bạn. Khi bạn đứng ở trên núi, bạn nhìn xuống một cách tổng thể về cuộc hành trình của mình thì bạn sẽ thấy bạn ở cái điểm nào, và bạn chỉ đang mắc kẹt ở cái điểm đó vì một cái vài tâm lý nào đó thôi. Nhưng mà hành trình bạn vẫn cứ trải dài và bạn vẫn còn có hướng đi. Nói như vậy thì cũng có nghĩa là bạn vẫn đang tách mình ra khỏi những cái tâm lý hiện tại, những cái thất bại hiện tại, hay là những cái điều bất như ý hiện tại, để bạn thấy rằng là tương lai bạn vẫn còn đó, tài năng bạn vẫn còn đó, những chất liệu làm nên thành công vẫn còn đó. Chỉ có điều là bạn đang tập trung quá mức, chăm bẩm quá mức vào những cái không hài lòng của mình mà thôi. Tiên tôi muốn nói với bạn rằng ngay cả khi bạn đã có chánh kiến rồi đó, bạn cũng phải tu luyện nhiều lắm. Thì bạn phải có nội lực nhiều lắm thì bạn mới đi theo được cái chánh kiến đó. Thì một cái người giàu có đó thì họ có cái hạnh phúc của sự giàu có, nhưng mà cái đó chỉ là một sự thỏa mãn trong nhất thời thôi. Không có ai giàu có mà từ phút này qua phút khác đều hạnh phúc cả. Nếu bạn sống chung với những người giàu có thì đó, bạn cũng nói ra được, tức là họ có nhiều nỗi khổ lắm. Trong đó có cái cô đơn. Tại vì trong quá trình chúng ta làm giàu chúng ta chỉ lo làm giàu thôi. Chúng ta chỉ đề cao giá trị vật chất. Chúng ta quên đi, hoặc là chúng ta không đủ kiên nhẫn
chúng ta không có nhiều năng lượng, hoặc là chúng ta đánh giá rất là thấp các mối quan hệ xung quanh. Để tới khi mà chúng ta đạt tới mục tiêu của mình thì những người xung quanh không còn nữa. Chúng ta không thể kết nối được nữa. Một cái người giàu có nhưng mà rất khó chịu, rất độc tài, coi người khác không ra gì cả, không tôn trọng tình cảm thì ai mà có thể ở được. Còn một cái đối trọng khác, đó là một người không quá giàu có nhưng mà họ có tình nghĩa, họ có một cái trái tim ấm áp, họ có năng lượng bình an, thì họ có nhiều người thương bao quanh thì họ sẽ có hạnh phúc. Vậy thì cái câu hỏi đặt ra, nếu như bạn muốn trở thành một người hạnh phúc thì câu trả lời sẽ khác. Còn nếu bạn muốn trở thành một người chỉ thành công thôi thì câu trả lời sẽ khác. Còn nếu bạn muốn trở thành một người vừa thành công vừa hạnh phúc thì câu trả lời cũng sẽ khác. Chắc là bạn chọn câu hỏi số 3 phải không? Dạ. Vậy thì để trở thành một người vừa thành công vừa hạnh phúc thì cái đó là một tham vọng quá lớn bạn ơi, quá lớn. Tại vì chúng ta biết nhiều đại gia bây giờ, nhiều vị là tổng giám đốc công ty bây giờ, nhiều vị CEO bây giờ là thất điên bát đảo về câu chuyện gia đình hết. Họ có quyền lực, họ có địa vị nhưng mà họ không có tài làm cho người khác có hạnh phúc. Họ không có tài làm cho họ có hạnh phúc. Cho nên song song với việc trở thành một người lãnh đạo, một người thành công, bạn cũng phải học trở thành một người lãnh đạo cuộc đời mình và lãnh đạo những người thân của mình nữa. Trong đó bạn phải học nhiều kỹ năng lắm. Kỹ năng chịu đựng, kỹ năng lắng nghe, kỹ năng nhường nhịn yêu thương, kỹ năng bao dung độ lượng. Tất cả những kỹ năng đó đều phải được học song song với kỹ năng trở thành một nhà lãnh đạo tài ba, thì bạn mới có được cả hai. Thì thật ra ở Úc thầy đang có một cái dự án ở Melbourne, thành phố Melbourne. Dự án là làm cái học viện, nó tương tự như là West Point, nhưng mà gọi là trường học viện về nhân cách và lãnh đạo, đào tạo nhân cách và lãnh đạo. Thì phải nhận các học viên này, một là trước khi bắt đầu vào đại học thì các bạn có thể đi vào trong cái học viện đó giống như là học một cái trường đại học. Tất nhiên nó vẫn có một cái chương trình khác dành cho các bạn sau khi học đại học xong. Thì chương trình của thầy nó hơi lâu, hơi mất thời gian để chuẩn bị, có thể là 2 năm nữa mới có thể tiến hành được. Thì thầy cũng đang cố gắng phấn đấu với chính phủ Úc để xin được một cái loại visa đặc biệt để sponsor các bạn ở Việt Nam có những cái tố chất để có thể học được cái trường đó. Thì khi mà thầy ngồi xuống với các vị giáo sư ở bên đó đó, thì thầy lại rất là muốn ở Việt Nam mình cũng có cái trường như vậy. Cho nên cái lần về nước kỳ này đó, thầy cũng muốn đi gặp một vài những nhân vật có khả năng đóng góp làm được cái chuyện này. Tất nhiên là thầy không phải là nhân vật chủ chốt, thầy chỉ đóng vai trò một người huấn luyện viên về tâm lý hay là về thiền thôi. Thì thầy cũng đã gặp được một vài anh và nhận được những tín hiệu rất là tốt. Thì nhưng mà cơ duyên nó cũng chưa đủ, chắc là đợi 3 tháng sau thầy quay lại lần nữa. Nếu mà gom được những điều kiện đó thì hy vọng cũng sẽ làm được một cái học viện dạy về đào tạo nhân cách và lãnh đạo ở Việt Nam. Nhưng mà bạn chờ như vậy nó mỏi cổ quá thì không biết phải làm sao. Thì bây giờ một lát nữa kết thúc bạn lấy cái contact của thầy, email để bạn có thể liên hệ thêm với thầy. Nếu mà thầy chưa có trực tiếp làm được những môi trường như vậy để cho bạn tham dự thì thầy có thể giới thiệu cho bạn một số môi trường khác nếu bạn có điều kiện để đến đó để đào luyện. Các bạn biết bài hát Khát Vọng của Phạm Minh Tuấn không? Không hả? Trời ơi buồn quá vậy. Phải biết chứ. Tại vì cái thời của tụi thầy là rất là mê những cái bài hát đó. Thì trong bài hát nó có những câu như thế này các bạn: sao không là phù sa dân mở màu cho hoa, sao không là bài ca của tình yêu đôi lứa, sao không là mặt trời gieo hạt nắng vô tư. Thì hy vọng là tới một cái tuổi nào đó, tới một lúc nào đó các bạn sẽ thấy rằng mình không cần trở là hoa mình mới đặc biệt, mà trở thành phù sa để làm cho hoa nở ra, dâng tặng cho đời cũng là đặc biệt. Thì hy vọng rằng là sau cái buổi nói chuyện này thì các bạn có thêm những cái chất liệu để khơi dậy những cái giá trị quý báu bên trong của mình, và đồng thời cũng thấy được những cái giá trị quý báu bên trong của những người sống xung quanh mình. Chúc các bạn có một ngày thật nhiều bình an và hạnh phúc. Chào các bạn, cảm ơn các bạn đã quay lại với podcast của chúng ta hôm nay. Trong tập này, chúng ta sẽ cùng nhau khám phá và review một video rất đặc biệt của thầy Minh Niệm với tiêu đề học 4 thứ ở bầy sói để trưởng thành.
Đây là một video đầy cảm hứng, chia sẻ những bài học quý giá mà chúng ta có thể học được từ một loài động vật dũng mãnh như sói. Thầy Minh Niệm đã sử dụng hình ảnh bầy sói để minh họa cho những phẩm chất quan trọng trong cuộc sống, từ đó giúp chúng ta hiểu sâu hơn về con đường trưởng thành và sự phát triển bản thân. Hôm nay, ngoài việc review tóm tắt thông điệp từ video, tôi cũng sẽ chia sẻ các câu chuyện Phật giáo minh họa cho những bài học trong video, giúp các bạn cảm nhận rõ hơn về sự liên kết giữa trí tuệ, Phật giáo và các giá trị sống mà thầy Minh Niệm đã chia sẻ. Phần 1. Tóm tắt nội dung. Trong video này, thầy Minh Niệm đưa ra 4 bài học quan trọng mà chúng ta có thể học từ bầy sói để trưởng thành. Những bài học này không chỉ giúp chúng ta trưởng thành về mặt tinh thần mà còn về mặt hành động trong cuộc sống. 4 bài học này là: 1. Sự đoàn kết. Sói là loài động vật rất biết đoàn kết trong bầy đàn. Khi một con sói gặp khó khăn hoặc bị thương, các con sói khác sẽ không bỏ lại mà sẽ hỗ trợ, giúp đỡ. Đây là bài học về sự quan tâm và giúp đỡ lẫn nhau trong cộng đồng. Sự đoàn kết chính là sức mạnh mà chúng ta cần học để vượt qua thử thách trong cuộc sống. 2. Khả năng thích nghi. Sói rất linh hoạt và thích nghi với môi trường sống thay đổi. Dù là trong rừng sâu hay đồng bằng, chúng luôn tìm cách sinh tồn và phát triển. Bài học ở đây là chúng ta cũng cần có khả năng thích nghi, học hỏi và thay đổi để thích ứng với những thử thách và cơ hội mới trong cuộc sống. 3. Sự kiên nhẫn và kiên trì. Khi săn mồi, sói luôn kiên nhẫn và theo đuổi mục tiêu của mình, dù có thể phải chờ đợi rất lâu. Trong cuộc sống, thành công không đến ngay lập tức và chúng ta cần học cách kiên nhẫn, không bỏ cuộc khi đối diện với khó khăn. 4. Sự lãnh đạo và trách nhiệm. Trong bầy sói, có những con sói lãnh đạo, dẫn dắt và đảm nhận vai trò quan trọng trong sự sinh tồn của cả bầy. Bài học ở đây là mỗi chúng ta đều có thể trở thành một người lãnh đạo, dù trong một nhóm nhỏ hay trong xã hội rộng lớn. Lãnh đạo không chỉ là sự chỉ huy mà còn là sự đồng cảm và trách nhiệm. Thông điệp chính từ video này là để trưởng thành, chúng ta cần học hỏi từ những phẩm chất tốt đẹp như sự đoàn kết, kiên nhẫn, khả năng thích nghi và tinh thần lãnh đạo. Thầy Minh Niệm không chỉ chia sẻ lý thuyết mà còn khuyến khích chúng ta thực hành và áp dụng những bài học này vào cuộc sống hàng ngày để trở thành người có ích cho bản thân và cộng đồng. Phần 2. Câu chuyện Phật giáo minh họa. Câu chuyện sự đoàn kết trong gian khó. Trong Phật giáo, có một câu chuyện kể về một nhóm tăng sĩ khi gặp phải thiên tai lớn. Mặc dù mỗi người có thể tự lo cho bản thân, nhưng thay vì tách biệt, họ đã quyết định đoàn kết lại, hỗ trợ nhau cùng vượt qua cơn bão. Đây là minh chứng về sức mạnh của sự đoàn kết trong Phật giáo, giống như bài học mà bầy sói dạy chúng ta. Khi chúng ta đoàn kết và hỗ trợ nhau, chúng ta có thể vượt qua những thử thách lớn lao mà cá nhân không thể đối diện một mình. Câu chuyện học cách thay đổi linh hoạt. Bồ Tát Quán Thế Âm là một biểu tượng của lòng từ bi và khả năng thích nghi trong Phật giáo. Trong suốt cuộc đời mình, Ngài không chỉ ở trong những nơi yên bình mà đã xuống trần gian để cứu giúp chúng sinh trong những tình huống khó khăn. Qua đó, Ngài thể hiện khả năng thích nghi vô cùng mạnh mẽ, luôn tìm cách giúp đỡ mọi người dù trong bất kỳ hoàn cảnh nào. Đây là một bài học tuyệt vời về việc học cách thay đổi và linh hoạt để giúp đỡ cộng đồng. Câu chuyện kiên nhẫn để đạt được mục tiêu. Trong cuộc hành trình tìm kiếm giác ngộ, Đức Phật Siddhartha Gautama đã phải trải qua vô vàn thử thách, bao gồm cả những lúc đối diện với đau khổ, thiếu thốn và sự thử thách vô cùng khắc nghiệt. Tuy nhiên, Ngài không bỏ cuộc mà luôn kiên trì với con đường của mình. Câu chuyện này nhắc nhở chúng ta rằng kiên nhẫn là một trong những đức tính quan trọng nhất để đạt được thành công, giống như bài học mà sói dạy về sự kiên nhẫn trong quá trình săn mồi. Câu chuyện
rèn luyện khả năng lãnh đạo. Ngài A Nan là một trong những đệ tử quan trọng của Đức Phật và cũng là một người lãnh đạo tài ba trong cộng đồng tăng sĩ. Mặc dù không phải là người sáng lập, nhưng Ngài A Nan luôn biết cách dẫn dắt các tăng sĩ, giải quyết các vấn đề và duy trì sự hòa hợp trong cộng đồng. Sự lãnh đạo của Ngài chính là sự kết hợp giữa lòng từ bi, trí tuệ và khả năng thấu hiểu người khác, một phẩm chất tương tự như sự lãnh đạo của sói trong bầy đàn. Câu chuyện học hỏi để thích nghi. Thiền sư Hương Hải là một trong những thiền sư nổi tiếng trong lịch sử Phật giáo Việt Nam. Ngài đã có một cuộc đời dài nghiên cứu và học hỏi từ thiên nhiên, từ những con vật, cây cỏ để tìm hiểu về cách thức vận hành của vũ trụ. Chính từ thiên nhiên, Ngài đã học được rất nhiều bài học về sự kiên trì, lòng từ bi và sự hài hòa. Câu chuyện của thiền sư Hương Hải là một minh chứng sống động về việc học hỏi từ thiên nhiên, giống như bài học về khả năng thích nghi mà bầy sói truyền đạt. Phần 3. Phân tích và kết luận. Áp dụng vào thực tế. Những bài học từ video học 4 thứ ở bầy sói để trưởng thành có thể được áp dụng vào cuộc sống của chúng ta theo nhiều cách. Sự đoàn kết giúp tạo nên sức mạnh cộng đồng. Sự kiên nhẫn giúp chúng ta vượt qua khó khăn. Khả năng thích nghi giúp chúng ta không bị tụt lại phía sau. Và sự lãnh đạo giúp chúng ta có thể truyền cảm hứng và dẫn dắt người khác. Tất cả những điều này đều là những yếu tố quan trọng trong hành trình trưởng thành của mỗi người. Thông điệp từ Thầy Minh Niệm và những câu chuyện Phật giáo đã giúp chúng ta nhận ra rằng sự trưởng thành không chỉ là quá trình học hỏi mà còn là quá trình hành động, trải nghiệm và cải thiện bản thân từng ngày. Thành công không phải là đích đến cuối cùng mà là hành trình, và trong hành trình đó, chúng ta cần học cách đoàn kết, kiên nhẫn, thích nghi và lãnh đạo. Lời khuyên: các bạn hãy nhớ rằng mỗi thử thách trong cuộc sống là một cơ hội để chúng ta học hỏi và trưởng thành. Dù là quan sát học hỏi từ sói trong bầy đàn hay học tập theo những người tu hành trong Phật giáo, chúng ta đều có thể tìm thấy những bài học quý giá từ thiên nhiên, từ sự đoàn kết và từ chính bản thân mình. Cảm ơn các bạn đã lắng nghe podcast ngày hôm nay. Hy vọng những bài học từ bầy sói và những câu chuyện Phật giáo sẽ tiếp thêm động lực cho các bạn trên con đường trưởng thành. Hẹn gặp lại trong các tập podcast sau.